Xin chào các bạn đã trở lại kênh của mình Vivu Vlog nha. Hôm nay mình đang nấu món cá nục nha. Cá nục thì nó rất là dài, mình không biết nó là sao nữa. Nó rất là văng. Mình đang để lửa to cho nên là nó rất là văng nha. Mình phải lấy cái nắp để mình che lại cho khỏi văng vào người ai đó. Đây mình chưa bỏ gia vị gì hết, mình mới chiên ra các bạn, mình mới chiên luôn nha. Cho nên nó là các bạn cho nên là mình phải, cái này thì rất là chiên lâu, cái này thì chiên rất là lâu luôn đó, cỡ như khoảng 5-10 phút gì đó. Lần đầu tiên mình chiên cá này cho nên là mình cũng quay video cho các bạn thấy là mình đang chiên cá nục nha. Cá nục thì mình sợ nó văng lên người mình lắm nha các bạn. Để chút xíu thì mình sẽ bỏ gia vị vào và mình sẽ thưởng thức cho các bạn món này coi nó có hấp dẫn không nha. Mình hồi nãy mình quên mất nói với các bạn là mình đợi xíu nữa thì mình sẽ trở mặt dưới sẽ vàng, mình sẽ trở lại cho mặt trên nó vàng và nó đẹp, tự như là nó sắp chín rồi đó thì mình mới bỏ gia vị vào nha các bạn. Các bạn ơi, giờ mình sẽ hạ lửa nhỏ lại nha các bạn. Tại vì mình sợ nó văng quá cho nên là mình phải hạ lửa nó nhỏ lại nha. Đây, nhỏ như vậy được rồi ha. Nhỏ như vậy được rồi. Hay là nhỏ hơn nữa. Rồi như vậy được rồi ha. Đợi mình xíu một chút thôi là mình sẽ trở lại 2-3 phút gì đó thì mình sẽ trở nó lại nha các bạn. Cá bây giờ đã vàng rồi nha các bạn. Bây giờ tiếp tục mình sẽ chuẩn bị một ít mắm. Mắm đây, mắm của nhà mình nha các bạn. Và một ít đường. Để hồi mình sẽ làm mắm để chấm cá, để bỏ vô cá cho các bạn. Đây, nó rất là ngon nha các bạn, vàng và chín rồi nha, rất là thơm, nghe mùi thơm rất là nồng nặc luôn. Đây, xôi là đã chín rồi đó, rất là ngon nha các bạn, xôi xèo luôn nha, nó bán tùm lum quá. Hồi mình sẽ làm mắm và mình sẽ đổ vào cái các bạn. Mắm của mình đó. Đó. Nó nghe mùi thơm rất là thơm đây. Chắc là nó rất là ngon. Và giòn ngon nha các bạn. Nó bắn rất là mặn nha các bạn, sôi sòng luôn. Đây, nước mắm lên đây, là cá lên đây nha.
nó bắn trúng vào mình rồi các bạn. Giờ mình sẽ lau cái camera cho nó sạch cái đã, nó rất là mờ luôn. Rồi giờ đã đỡ hơn một chút rồi. Nó bắn rất là mạnh và đau nha. Các bạn nhớ, các bạn thấy mình quay video cực không? Các bạn nhớ đăng ký, like và ủng hộ mình nha.